Teacher Kenway. Good morning. Right. Well, slowly we will get used to waking up early in the morning. For some of you all that not used to getting up early in the morning. Và các bạn có biết rằng là dần dần là chúng ta sẽ trở nên quen thuộc hơn vào cái việc mà chúng ta thức dậy vào buổi sáng hơn. But it will always be worthwhile doing this. Nhưng mà các bạn biết không, nó luôn luôn là xứng đáng để chúng ta có thể làm cái điều này. Now I hope that yesterday's session was good. Tôi hy vọng rằng cái buổi ngày hôm qua thật là tốt. So was the yesterday session good for all of you? Vậy thì tôi muốn hỏi các bạn một điều rằng là cái buổi học ngày hôm qua nó có tốt cho tất cả các bạn hay không? Yeah. So good. Good morning, everyone. It's good. Right. So I think that we had a good sessions to discuss about what is mindset. Vậy thì tôi nghĩ rằng ngày hôm qua chúng ta đã có được một cái buổi thật là tốt để có thể thảo luận với nhau như thế nào là những cái tư duy. You know that we meet a lot of people that are very positive. Và bạn biết không, tôi gặp rất là nhiều người ta cực kỳ là tích cực. And of course, right now you understand that mindset is very important. Bây giờ các bạn cũng đã hiểu được rằng là cái tư duy nó cực kỳ là quan trọng. But there is also one part called the attitude that even more important. Nhưng mà còn một cái phần nữa gọi là thái độ, nó còn quan trọng hơn. We are very positive. Chúng ta cực kỳ là tích cực. But we are not aligned. Nhưng mà chúng ta không có thực sự là căn chỉnh với đúng những gì chúng ta đang có. We are at the stage of a life that we are struggling to make income. Chúng ta đang ở trong cái giai đoạn trong cuộc đời mà chúng ta phải kiếm tiền. We have not much of a saving. Chúng ta không có nhiều những cái tiết kiệm. So I think that, like I said, at that point we know that we got to get down to focus on income. Vậy thì ở trong cái thời điểm đó thì chúng ta biết được rằng chúng ta cần phải tập trung vào cái việc có được thu nhập. We should not allow our ego. Chúng ta không thể nào mà cho phép được cái tôi của chúng ta to get the best of us. Để có thể là đánh bại chúng ta. We got to be very aligned to where we are chúng in ta our cần life. phải thực sự là căn chỉnh rằng là chúng ta đang ở đâu ở trong cuộc sống của mình. Right, so remember the difference between egos and money. Thế nên là hãy nhớ được cái sự khác biệt giữa cái tôi bản ngã và tiền. We got to be able to accept the fact that who we are, what we are. Then we do what is really most important to us. Chúng ta cần phải nhận ra một điều rằng là chúng ta là ai, chúng ta làm cái gì, sau đó là chúng ta thực sự là làm những cái thứ mà cần thiết. It is okay to be a millionaire, a dream to be a millionaire. Cái việc mà mơ để trở thành một triệu phú nó là rất là bình thường thôi. What is important is really our value systems. Cái gì quan trọng ở đây đó chính là cái hệ thống giá trị. Well, we have come from a certain background that forms a certain values in us. Chúng ta đến từ những cái nền tảng khác nhau mà nó hình thành nên những cái giá trị khác nhau ở trong chúng ta. What drives us to move forward is really what we believe in the future. Nhưng cái gì nó thúc đẩy chúng ta để có thể tiến lên đó chính là những cái niềm tin của chúng ta ở trong tương lai. With the importance of believing in ourselves, believing in the things that we do, the products that we sell, and the leaders and the countries that we are in. Và nếu mà chúng ta có niềm tin ở những cái gì mà chúng ta đang làm, niềm tin vào những cái gì chúng ta đang bán, vào sản phẩm, vào leader, vào công ty hay là vào những cái đất nước. The belief in ourselves will give us that confidence. Cái sự niềm tin vào trong bản thân mình nó cho chúng ta được cái sự tự tin. The confidence to be able to move forward, and it is the last thing that is very important. Is to have an objective. Và cái niềm tin để chúng ta có thể tiến lên phía trước, và một cái cuối cùng cực kỳ quan trọng đó chính là một cái mục tiêu. There must be some reasons that we are doing certain things that is important. Có một số những cái lý do mà khi chúng ta làm những cái việc nhất định thì nó là quan trọng. Every day we got to wake up and ask ourselves, what is the reason that we are doing all this? Mỗi ngày chúng ta đều phải thức dậy, chúng ta phải hỏi bản thân mình rằng đâu là cái lý do mà chúng ta phải làm như thế. What is the reasons that you're going to spend that 21 days with Ken Bay? Tại sao, đâu là cái lý do mà bạn phải dành ra 21 ngày với Ken Bay? So now we are in the third day. Vậy thì hôm nay chúng ta đang ở trong cái ngày thứ 3. Slowly and slowly you will see the whole systems coming out clearer and clearer. Và dần dần các bạn sẽ thấy những cái hệ thống nó hiện ra một cách rõ ràng hơn và rõ ràng hơn. Yes, every day you focus on one little system. Và đúng vậy, mỗi ngày các bạn lại tập trung vào một cái hệ thống nhỏ. And I hope that you will make a big difference in you. Và tôi hy vọng rằng cái điều đó nó sẽ làm nên một cái điều khác biệt lớn ở bên trong các bạn. That is the reason why objective goals
vision, dreams is very important. Đấy là lý do tại sao mà mục tiêu, cái đích đến, cái tầm nhìn đấy là cực kỳ quan trọng. It gives us focus. Nó khiến cho chúng ta thực sự là tập trung. It gives us the energy to do something. Nó đưa cho chúng ta những cái năng lượng để có thể làm được cái gì đó. So you see that the awareness of the mindset that we need to protect, the awareness of being aligned in life, the awareness of who we are, what we're going to be, and the objective becomes that person's in you. Vậy thì các bạn mới nhận ra được rằng là cái sự nhận thức của tư duy, cái sự nhận thức của những cái gì mà các bạn thật sự là căn chỉnh với cuộc sống, cái nhận thức của cái mục tiêu, cái đích đến của các bạn, tất cả những cái đó nó hình thành nên một cái gì đó ở bên trong bạn. And this is what we call the inner image, right? Thì cái này là cái mà chúng ta gọi là cái hình ảnh ở bên trong. Nobody can see what you are, who you are. It's just inside you. Cái này không có ai có thể nhìn thấy rằng là bạn là ai, bạn là cái gì. Nó chỉ là những cái ở bên trong con người của bạn. The only time that you will be able to see is when you are tested in the situations. Và chỉ có duy nhất cái thời gian mà người ta có thể nhìn thấy được con người ở bên trong bạn khi mà bạn đặt bạn ở trong một cái tình huống nhất định. Like for example, you want to be a successful person. Ví dụ như bạn muốn trở thành một cái người thành công. Then you got to put yourself into test. Thì bạn cần phải đặt bản thân mình ở trong một cái bài thử. You must put yourself into a situations that you are able to achieve your objective, your goals. Các bạn cần phải đặt bản thân vào trong một cái tình huống mà ở đó bạn có thể là đạt được cái mục tiêu, cái đích đến của bạn. If you sit at home, do nothing, and keep thinking that if you have got the talent, you got to believe, you got everything, there will never be result if you don't put yourself into actions. Nếu mà các bạn cứ ngồi ở nhà và các bạn nghĩ điều này điều kia, các bạn nghĩ rằng là mình có tài năng, mình có cái này có cái kia, nhưng mà không có cái gì nó sẽ xảy ra cho đến khi nào mà các bạn hành động cả. This is a time where you see a lot of people say, hey, you know, I'm good, I can do it, but they never achieve anything in life. Và bạn có thể thấy rằng là đây là cái khoảng thời gian mà bạn có thể thấy rất là nhiều người ta nói rằng là tôi tốt lắm, tôi có thể làm được cái này, tôi có thể làm được, nhưng mà bạn không thấy là người ta đạt được bất cứ cái kết quả nào ở trong cuộc sống cả. So it is important that if you got a right mindset, your life is aligned, you have the right belief systems and clear objective. The next very important thing is to put yourself into test. Vậy thì khi mà các bạn đã có được một cái tư duy đúng đắn rồi, các bạn có được một cái hệ thống giá trị đúng, bên cạnh đó các bạn thật sự là căn chỉnh với cái cuộc sống của các bạn và các bạn có được một cái mục tiêu nhất định. Cái việc tiếp theo các bạn cần phải làm đó chính là đặt bản thân vào một cái phép thử. That is what makes a difference between you and me with many people around. Thì cái điều đó nó làm nên cái điều khác biệt giữa tôi và bạn và rất là nhiều người. The only difference is whether we're going to put ourselves into a situation and test ourselves out. Và cái điều khác biệt ở đây là rằng là liệu chúng ta có thể đặt bản thân mình vào trong cái tình huống và thử thách bản thân hay không? A lot of people don't like to be in a situation. Rất là nhiều người người ta không muốn là đặt họ vào trong cái tình huống. Alright, to chase after our dreams. Để có thể là đuổi theo cái giấc mơ của chúng ta. To do problem solving. Để có thể giải quyết vấn đề. Alright, to do work with people. Để có thể làm việc với người khác. To lead. Để có thể dẫn dắt. So we need to put ourselves into a situation. Vậy thì hãy nhớ rằng chúng ta cần phải đặt bản thân mình vào trong tình huống. To take actions. Để có thể hành động. Else nothing in life will ever happen. Còn nếu mà không có gì ở trong cái cuộc sống của chúng ta sẽ xảy ra đâu. So you can see that now when you are aware of yourself, you need to now start to make big changes. Vậy thì bây giờ các bạn nhận thấy được rằng là nếu mà các bạn nhận thức được về bản thân mình thì đây là cái lúc mà các bạn cần phải có được một cái sự thay đổi lớn. And before you make any changes, you got to make the big decisions. Và trước khi mà các bạn quyết định thay đổi cái gì, trước khi mà các bạn thay đổi cái gì thì các bạn cần phải ra quyết định trước. And that's what we're going to discuss today. Thì đấy chính là những cái gì mà chúng ta sẽ thảo luận ngày hôm nay. The discussions today will be focusing on, okay, Ken, I want to put myself in a situation that of who I am and who I'm going to be. Vậy thì ok, cái buổi ngày hôm nay chúng ta sẽ thảo luận, chúng ta nói rằng là bây giờ tôi sẵn sàng để đặt bản thân ta vào một cái tình huống để có thể biết là tôi là ai và tôi là cái gì, tôi sẽ trở thành cái gì. So when we are, you know that when we are always talking about getting the result. Và các bạn biết không, khi mà tất cả chúng ta luôn luôn là nói về cái việc là đạt được kết quả. Let's discuss the 3 ways to get fast results. Vậy thì hãy cùng thảo luận với nhau 3 cái cách để có thể đạt được kết quả nhanh. Of course, there are many ways to get to where
to get results, huh? Và tất nhiên là có rất là nhiều cách để có thể đạt được kết quả. Or there are not many ways. Hoặc là nó không phải là nhiều cách. But here today I got 3 ways. Nhưng mà ở đây, ở cái bài học này tôi có 3 cách. The 3 different ways that you can start thinking about. 3 cái cách mà khác nhau mà các bạn có thể bắt đầu suy nghĩ về nó. The way we set our mindset. Cái cách mà chúng ta thiết lập cái tư duy. The way that we wanted to change. Cái cách mà chúng ta muốn thay đổi. It's a very simple thing today. Nó là một cái điều cực kỳ đơn giản ngày hôm nay. This is who you are. Thì đây chính là bạn là ai. Your mindset, your attitude, your objective. Đây chính là tư duy, là thái độ, là cái mục tiêu của bạn. This is where I want to go. I want fast result. Thì đây chính là cái thứ mà tôi muốn đến. Tôi muốn là có được kết quả nhanh. And we all know very well that to get to the fast result, you need to now understand what are the ways to do it. Vậy thì để tất cả tôi và bạn đều biết một điều rằng là để mà bạn ở đây, để mà bạn đạt được cái kết quả nhanh ấy, thì chúng ta cần phải biết cái cách mà làm như thế nào để chúng ta có thể làm được. What are the few ways that we can really get faster result? Đâu là một vài những cái cách mà thực sự nó giúp chúng ta đạt được kết quả nhanh. And then this is how it goes. Thì nó đi theo cái cách như thế này. That's what we are talking about this morning, right? Đây chính là những cái gì mà chúng ta vừa mới nói với nhau. Right. So when you are now putting yourself to a situation, và bây giờ các bạn đã đặt bản thân mình vào trong cái tình huống rồi. Yeah, I will gonna recommend 3 different ways. Thì bây giờ tôi sẽ gợi ý cho các bạn 3 cái cách khác nhau. Naturally, these 3 different ways, something that you know that when I started in my life, I was so desperate to get results. Và một cái cách tự nhiên ở đây là 3 cái cách mà khi mà tôi bắt đầu cái sự nghiệp của mình, tôi cực kỳ là thúc đẩy để tôi có thể đạt được kết quả. When everyone is telling me no, you can't do it, you cannot talk, you know, you will not make it lah. Và nhiều người nói với tôi rằng là tôi không thể nào làm được đâu, tôi không thể nào nói chuyện tốt được đâu, thế nên là tôi không bao giờ thành công được đâu. So I was so desperate. Thế nên là tôi cực kỳ là cái quyết tâm. Because I need to bring food back to my family to prove to my mom and my relative that I can do it. Bởi vì là tôi cần phải chứng minh với họ hàng của tôi rằng là tôi có thể làm được, tôi có thể là kiếm tiền để có thể đem thức ăn, đem nước uống về cho gia đình của tôi cơ mà. So as a salesperson, thế nên là một cái người bán hàng, I'm being pushed to a situations that I know that if I'm not going to bring in result, I think I'm going to lose my confidence in life. Thì tôi mới đặt mình vào trong một cái tình huống rằng là nếu mà tôi không thúc đẩy bản thân mình để tôi đi ra ngoài kia để tôi làm việc, để tôi kiếm tiền, thì tôi bị đặt vào trong cái tình huống ấy là tôi mất hết cái sự tự tin ở trong cuộc sống. So I try to start many different ways to get there. Thế nên là tôi đã cố gắng để có thể bắt đầu một số những cách khác nhau để có thể đi đến đạt được cái Then I realized that you know that in the way we do things, và tôi mới nhận ra một điều rằng là ở trong cách mà chúng ta làm mọi thứ, when we focus on something, khi mà chúng ta tập trung vào cái gì đó, we don't try to change it every time. thì chúng ta không cố gắng là có thể thay đổi nó liên tục. Because I realized that learning is a cycle. Bởi vì tôi mới nhận ra một điều rằng là cái việc học ấy nó như là một cái vòng tròn vậy. It is a process. Nó là một cái quy trình. You got to go step 1, step 2, step 3, step 4. Then you are able to get the result. Nó cần phải đi từ bước 1, 2, 3, 4, sau đó là các bạn mới có thể đạt được kết quả. I realized that a lot of people try 1, 2, they give up. Tôi nhận ra rất là nhiều người ta chỉ có thử 1, 2, 3 thôi, sau đó là người ta bỏ cuộc. They jump to a different method. Người ta nhảy sang một cái phương pháp khác. For example, if I do cold call. Ví dụ như khi mà tôi tiếp xúc khách hàng lạnh chẳng hạn. And if I get a few no, I give up. Và khi mà tôi nhận được một vài những cái câu trả lời không thì tôi bỏ cuộc. But if I don't keep on doing it until I understand it, I will never get result. Nhưng mà nếu mà tôi không liên tục làm nó cho đến khi mà tôi hiểu được nó thì tôi không bao giờ đạt được kết quả cả. So I realized the importance of focus on something until we become very good at it. Thế nên là tôi mới nhận ra được cái tầm quan trọng của cái việc chúng ta tập trung vào cái thứ gì đó trước khi mà chúng ta đạt được cái kết quả. I realized that success is a system. Tôi mới nhận ra một điều rằng là cái thành công ấy nó là một cái hệ thống. I got to keep on doing it until it become part of me. Tôi phải cứ liên tục làm nó cho đến khi nó trở thành một phần ở trong tôi. And only when I achieve the first success, và chỉ có khi mà tôi đạt được cái sự thành công đầu tiên, will there be my body will be able to absorb it. Thì cái cơ thể của tôi nó mới hấp thụ được cái điều đó. This is exactly what I did. Every morning I will knock door. Thì đấy chính xác là những cái gì mà tôi làm. Mỗi buổi sáng tôi sẽ đi gõ cửa. I know that my job is to see as many people as possible. Tôi biết được rằng cái công việc của tôi đó chính là phải gặp nhiều người nhất có thể. And if I'm not
do cold call for 4 years, nếu mà tôi mà không tiếp xúc với khách hàng lạnh trong vòng 4 năm, I will not be able to appreciate what really cold call, not those door knocking experience that I have. thì nếu mà tôi không làm như thế thì tôi không bao giờ đánh giá cao những cái việc như tôi làm, như là đi gõ cửa, như là gọi điện tiếp xúc với khách hàng lạnh. So along the way there are a lot of distractions, you know. Và I do xuyên this. suốt cái cuộc hành trình của tôi có rất là nhiều những cái sự gián đoạn, những cái sự nó sẽ tác động vào tôi. People try to get me into internet marketing, everything. I said no, focus. Nhiều người ta nói với tôi rằng là đi vào để làm internet marketing, nhưng mà tôi nói rằng không, tập trung. So after a while, I realized that one of my biggest sales actually come from cold call. Và tôi mới nhận ra, sau một cái thời gian tôi nhận ra một điều rằng là một trong những cái sale lớn nhất của tôi đó chính là ở trong cái lúc mà tôi đi tiếp xúc với khách hàng lạnh. And I become better and better. Và tôi càng ngày càng trở nên tốt hơn. So the discipline of staying focused is important. Thế nên là cái sự kỷ luật của cái việc là chúng ta tập trung là quan trọng. Like for example, when you're good at something right now, ví dụ như bây giờ các bạn đang làm tốt một cái vấn đề gì đó, you get result. và các bạn đạt được kết quả. So what happened is that you must always stay focused. Vậy thì cái điều gì diễn ra đó chính là các bạn phải luôn luôn tập trung. And keep on building until you get the first level of success. Và cứ liên tục xây dựng cho đến khi mà bạn đạt được cái cấp bậc đầu tiên của thành công. So I learned a rules. Thế nên là tôi mới học được một cái quy tắc. A rules called the 60-20-20 rules. Tôi học được một cái quy tắc có tên là 60-20-20. Meaning to say that if I'm very good at something, có nghĩa rằng là khi mà tôi cực kỳ là tốt ở một cái thứ gì đó, I want to change a little. I want to change to another method. thì tôi muốn thay đổi qua một cái phương pháp khác. Or someone come to me and say, "Ken, let's try this," and I thought it was good. Hoặc là một số ai đó gợi ý cho tôi nói rằng Ken hãy thử cái này, và tôi nghĩ rằng là cái này tốt. So I practice the 60-20-20 rules. Thì cái lúc đó thì là cái lúc tôi sẽ thực hành cái quy tắc 60-20-20. I will still focus on what I do best for 60% of my time. Tôi vẫn tập trung vào những cái gì mà tôi làm tuyệt vời nhất cho 60% thời gian của tôi. 20% of the thing, of the new method, I will learn and do my research. Và 20% thời gian thì tôi sẽ dành thời gian để có thể học và nghiên cứu về về cái phương pháp mới. And the other 20% I try. Và 20% còn lại là tôi sẽ thử. I go out there to experiment it. Tôi đi ra ngoài kia để có thể là trải nghiệm nó. So I don't believe in throwing everything away. Thế nên là tôi không có tin tưởng vào cái cách mà chúng ta vứt tất cả mọi thứ. And if the new method doesn't work, I die. Nếu mà những cái cách mới mà nó không hoạt động tốt thì tôi sẽ chết thôi. So when I experiment more, thế nên là khi mà tôi trải nghiệm nhiều hơn, I understand more, thì tôi hiểu được nhiều hơn, and I get result. thì tôi đạt được kết quả. Then I'll start reducing my 60%. Thì sau đó là tôi dần dần là giảm thiểu 60% ban đầu đi. Until a new habit is formed. Cho đến cái khi nào mà cái thói quen mới nó được hình thành. The new system in me works. Cái hệ thống mới ở bên trong tôi nó hoạt động. And that becomes the 60% again. Thì cái điều đấy nó lại trở thành 60% tiếp theo. And it still keep going down. I do research and then slowly it goes up if I got result. If I got no result, never mind. I still my 60% to make my money. Và nó vẫn như là như thế, nó vẫn là một cái vòng tròn như thế. Đầu tiên là 60% tôi cứ dần dần giảm đi, và sau đó cho đến để có thể học và nghiên cứu. Sau đó là nếu mà tôi trải nghiệm tốt rồi thì tôi sẽ dần dần chuyển sang. Còn nếu mà không, nếu mà cái phương pháp mới nó không tốt thì tôi vẫn có 60%, tôi vẫn đang làm cái kia, tôi vẫn làm tốt mà. Yes, learning and research is important. Thế nên là cái việc học và nghiên cứu cực kỳ là quan trọng. Taking action is equally important. Nhưng mà cái việc mà chúng ta hành động với nó cũng quan trọng tương tự. Experimenting on new things. Cái việc mà chúng ta trải nghiệm những cái thứ mới. That what makes life interesting, isn't it? Cái điều đó nó khiến cho cuộc đời của chúng ta nó thú vị hơn, có phải không? We get our system correct first, make money first. Chúng ta để cho cái hệ thống, chúng ta hiểu hệ thống một cách đúng đắn trước để có thể kiếm tiền trước. Then fine, prepare to change, it's okay, but change chuk. Và sau đó thì ok, có thể thay đổi, chuẩn bị để thay đổi, nhưng mà thay đổi một chút thôi. That is the reason why you and I are learning all the time. Thì đấy là lý do tại sao mà tôi với bạn đã học nhiều như thế. We learn not to give up something that we already do and make money. Chúng ta học không phải là chúng ta học xong chúng ta bỏ qua tất cả những cái thứ gì mà chúng ta đã làm tốt, đã kiếm được tiền từ đó. We learn to become better. Chúng ta học để trở nên tốt hơn. To try new things that will make us even better. Để có thể thử những cái thứ mới mà nó thậm chí có thể khiến cho chúng ta được tốt hơn nữa. So that is what I call the 60-20-20 rules. Thì đấy là cái mà tôi gọi là quy tắc 60-20-20.
Focus on what you do best. Tập trung vào những cái gì mà các bạn làm tốt. You can change. Các bạn có thể thay đổi. You got to learn. Nhưng mà các bạn cần phải học. But learning the right thing right is important. It must lead you to the result. Nhưng mà học những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn và càng quan trọng hơn nữa, nó phải dẫn dắt các bạn đến những cái kết quả. Even today, learning and research Và kể cả ngày nay cái việc học và nghiên cứu is a critical thinking process too. là một cái quá trình tư duy phản biện nữa. Example, you want to do research in Google. Ví dụ như mà bạn muốn nghiên cứu ở trên Google chẳng hạn. But when you go into Google, nhưng mà khi mà bạn đi đến Google, you go into game, you go into something that's not related to what you do, you ended up in Facebook, and then you never do your research. Và các bạn khi mà các bạn vào Google thì các bạn đi vào game, các bạn vào Facebook, các bạn vào một số những cái thứ, và cho đến cuối cùng thì mình không có học, không có nghiên cứu. You know, our mind is like wild horse, no? You just jumping here and there. Các bạn có biết không? Cái tâm trí của chúng ta như kiểu là những cái con ngựa hoang vậy, nó cứ đi, nó cứ chạy lung tung thôi. We always go to something that's easy. Chúng ta luôn luôn đi đến những cái gì đó mà nó dễ. Something that's entertaining to us. Những cái thứ gì đó mà nó giải trí cho chúng ta. So we get distracted very easy. Thế nên là chúng ta bị phân tâm rất là dễ. So you see, our mind has got to be focused. Thế nên là các bạn thấy đấy, tâm trí của chúng ta nó phải tập trung. Sometimes you just give yourself that half an hour. Và nhiều khi các bạn chỉ cần là dành cho bản thân mình khoảng nửa tiếng thôi. Try to spend just half an hour to achieve the goals. Và cố gắng để dành nửa tiếng để có thể đạt được cái kết quả. And when you learn everything, you move. Và khi mà các bạn đã học được một số thứ rồi thì các bạn rời đi. Like this program that we are doing. Giống như kiểu là cái chương trình này khi mà chúng ta đang làm. You maybe are already very successful. Có thể là bạn đã có một cái thành công. Or maybe you're not so successful. You want to make some big change. Hoặc là bản thân bạn chưa có thành công lắm nhưng mà bạn muốn có một số những cái sự thay đổi lớn. You must think about the 60-20-20 rule. Thì các bạn có thể nghĩ về cái quy tắc 60-20-20. Of course, you are in a position that I wanted to move big changes in life. Và tất nhiên là các bạn đang ở một trong cái vị thế rằng là này Ken, tôi muốn là tôi có một cái sự thay đổi lớn trong đời sống của tôi. I don't have that 60%. Tôi không có 60% đầu tiên. I will start all over again. Tôi phải bắt đầu ngay từ đầu. Well, maybe that's a very different situation. Thì có thể rằng là đấy là một cái tình huống rất là khó. But if you are building something very well, and I think it's going the right way, don't try to change every time. Nhưng mà cái điều mà tôi muốn nói ở đây đó chính là nếu mà các bạn đã xây dựng được một cái gì, nếu mà các bạn đã có được một cái phương pháp mà nó cũng có thể có kết quả rồi, thì đừng cố gắng là thay đổi hoàn toàn. Yes. Now let's talk about the 3 ways to get results. Và đúng vậy, ngày hôm nay chúng ta nói về 3 cái cách để có thể đạt được kết quả. Now, we all know that this is the 3 ways that I'm going to recommend to you today. Thì tất cả chúng ta đều biết rằng đây là 3 cách mà ngày hôm nay tôi sẽ gợi ý cho các bạn. These are the 3 ways. Thì đây chính là 3 cách. Now, we know that there's 3 ways. Và chúng ta biết được rằng là nó có 3 cách. We know that we got to put ourselves into a situation. Chúng ta cần phải biết được rằng là chúng ta cần phải đặt bản thân mình vào trong cái tình huống. And here we are always talking about business. Và ở đây chúng ta toàn nói về kinh doanh thôi. And we know that selling is a very, very big part of business. Và cái việc mà chúng ta bán hàng nó là một cái phần lớn của cái việc làm kinh doanh. After all, business is about getting people to pay for our products and services. Và kể cả là cái việc kinh doanh ấy cũng là cái việc mà chúng ta khiến cho người ta trả tiền cho những sản phẩm và dịch vụ của mình. So what does it mean? Vậy thì cái điều đó nó có nghĩa là We gì? must always find. Có nghĩa rằng chúng ta luôn luôn phải tìm kiếm. After finding the person, we must win the sales. Sau khi mà tìm kiếm cái người đó thì mình phải chiến thắng bán hàng. And after that, we got to keep them. Và sau đó thì chúng ta cần phải giữ chân họ. Build the customer's relationship. Xây dựng những cái mối quan hệ khách hàng. So in all the business process is always the same. Thế nên là ở trong bất cứ cái mô hình kinh doanh nào thì cái quy trình kinh doanh như thế nó giống nhau thôi. Situation change according to your products, to your services. Cái tình huống nó sẽ thay đổi dựa trên cái sản phẩm và dịch vụ của các bạn. Make sense to you? Cái đó nó có hợp lý với các bạn không? If you agree, please give me a 1 so far. Are you okay so far? Nếu mà các bạn đồng ý thì hãy cho tôi con số 1. Yeah, give me. Oh, I forgot. High five. Không phải số 1 mà hãy high five với Let's tôi. move on to high five. Đập tay với tôi. Yes. Yeah, remember the 5 success resources, Hãy to nhớ build the rằng là confidence. 5 cái nguồn lực hỗ trợ sự thành công để có thể xây dựng được sự tự tin. Very cool. High five. High five, đập tay với tôi. Now, so having to say this, we must remember that
This is always the situations that we are in. Vậy thì ở trong bất cứ cái nào thì chúng ta đều biết được rằng là đây chính là cái tình huống mà chúng ta ở trong nó. If you wanted to succeed in any business we are in, we got to do marketing to find, to win and to keep. Ở trong bất cứ cái kinh doanh nào mà các bạn đang làm thì chúng ta cần phải làm marketing để có thể tìm kiếm, để có thể chiến thắng và để có thể giữ chân. So today and tomorrow, we're going to focus on something very straightforward and simple. Vậy thì ngày và ngày mai chúng ta sẽ tập trung vào những cái gì cực kỳ là đơn giản. Today we are only telling, I'm going to share with you just 3 ways. Ngày hôm nay tôi cực kỳ là đơn giản, tôi chia sẻ với các bạn 3 cái cách. The 3 ways to get fast result. 3 cách để có thể là đạt được kết quả nhanh. And what is the skill that you need to pick up? Và bên cạnh đó thì đâu là những cái kỹ năng mà các bạn cần phải học. You know that life is, we always say that life is simple. Và chúng ta luôn nói rằng cái cuộc sống thì nó đơn giản. We make it difficult. Chúng ta làm nó phức tạp lên. Human mind is very complicated sometimes. Cái tư duy, cái tâm trí của con người ấy nhiều khi nó rất là phức tạp. We think until we never start. Và chúng ta nghĩ quá nhiều cho đến khi mà chúng ta thậm chí còn không có thể bắt đầu. So I hope that these 3 ways to help you to get result. Và tôi hy vọng rằng 3 cái cách này để có thể giúp được các bạn đạt được cái kết quả. So let's start with the first way. Vậy thì hãy cùng đi vào cái cách đầu tiên. I call it the pedaling. Tôi gọi nó là bán dạo. We want to get result. Chúng ta muốn đạt được kết quả. We are going to sell our products. Chúng ta cần phải bán những cái sản phẩm. You maybe have got sales people. Thì có thể các bạn có một số những cái người bán hàng. The first way is what we call pedaling. Cái cách đầu tiên là cái cách của chúng ta gọi là bán dạo. Pedaling is like, I keep focusing on people, that's all. Và cái việc bán dạo ấy, nói một cách cơ bản là chính là chúng ta chỉ có tập trung vào con người. I only believe in big numbers. Chỉ có tin vào cái quy luật số lớn mà thôi. And since I have a lot of energy and passion. Và bởi vì là tôi có năng lượng và tôi có cái sự đam mê. Or I'm desperate. And I'm desperate to get result. Và tôi cực kỳ là quyết tâm để đạt được cái kết quả. So I go to a place where I can see a lot of people. I will keep on selling things. Thế nên là tôi đi đến một cái nơi mà tôi cứ phải gặp con người ở đó và tôi cứ liên tục bán. If you don't want, I go to the next person. Nếu mà bạn không muốn thì tôi đi qua người khác. If you don't want, I go to the other 10 person. Nếu mà bạn không muốn thì tôi đi qua 10 người khác. Until I find somebody that I want. Cho đến khi nào mà tôi tìm được cái người nào mà tôi want to listen to me. Cái người nào mà muốn lắng nghe từ tôi. Now this sort of pedaling strategy is that you need to be very strong mentally. Thế nên là ở trong cái phần cái kỹ năng, cái phương pháp bán dạo này các bạn cần phải có được cái tinh thần cực kỳ là mạnh mẽ. Purely hard work. Và tất cả những cái đó nó là cái việc chúng ta làm việc chăm chỉ. Just keep on going until I close sales. Và cứ liên tục là làm việc cho đến cái khi nào mà có được một cái đơn. Just as what I did. Nó giống như kiểu là những cái gì mà tôi làm. I go from door to door. Tôi đi từng nhà. If you don't want, I go to the next door. Nếu mà bạn không muốn thì tôi đi sang nhà khác. If the next door shut the door on me. Và nếu mà cái nhà khác mà người ta đóng cái cửa, dập cái cửa lại. It's okay. I go to the next door. Thì cái điều đó nó ok thôi, tôi lại đi sang cái nhà khác. Until one door is open. Cho đến khi nào mà một cái cửa nó mở ra. I got a chance to talk. Tôi có cơ hội để nói. I try to close sales. Thì tôi sẽ cố gắng để chốt. Failing which, I go to the next door. Còn nếu mà cảm thấy không tốt thì tôi lại đi tiếp thôi. And that is what I've been doing in the first 4 years of my sales career. Thì đấy chính xác là những cái gì mà tôi làm ở trong 4 cái năm đầu tiên ở sự nghiệp của tôi. And also that sometime afternoon I'm so desperate, I need more leads, I need more leads. Và nhiều khi ấy, ở trong cái buổi chiều là tôi cực kỳ là muốn là đạt được, mà thế nên là tôi cứ cần nhiều hơn những cái danh sách khách hàng, cần nhiều hơn những cái khách hàng tiềm năng. I still remember that between the time of about 2:30 to about 4:30. Và tôi vẫn nhớ cái khoảng thời gian từ khoảng 2:30 cho đến 4:30. I will go to this very big food court where a lot of engineers are there. Và tôi sẽ đi đến một cái trung tâm mà ăn uống ở đó, mà ở đó có rất là nhiều những cái người công nhân, những cái người kỹ sư. During those times, a lot of people come out and drink coffee, yeah. Và thời gian đó rất là nhiều người ta đi đến và người ta uống cà phê. A short break, huh? Người ta có một cái cuộc nghỉ ngắn. So I'll go from table to table. Thế nên là tôi đã đi từng bàn. Can ask them to buy insurance from me. Và tôi hỏi họ để họ có mua bảo hiểm từ tôi. So whenever sometimes I go to a food court with my family, with my children. Vậy thì nhiều khi là tôi đem gia đình của tôi cùng với những đứa con của tôi đi đến những cái trung tâm để ăn uống. So I always tell my 2 children. Tôi luôn nói với 2 cái đứa con của tôi. I say that daddy also do. So there are people that sell in Singapore. People sell
tissue paper. Vậy thì bởi vì là ở Singapore á, khi mà đi đến những cái trung tâm như thế thì các bạn có thể thấy những cái người ta sẽ đi dạo để người ta bán cái giấy ăn. Just like in Vietnam, people sell lottery tickets. Giống như kiểu là ở Việt Nam á, là mọi người cũng đi ra ngoài đường để có thể là bán vé số. They will go from table to table, person to person. Người ta sẽ đi từng người một, từng bàn một. The same thing as I tell my children. Và tôi nói với cái đứa con của tôi. Daddy also do this. Ngày xưa ba cũng từng làm cái điều I như will thế. go from table to table. Ba đã từng đi từ cái bàn này cho đến bàn khác. The only difference is I sell insurance. Và chỉ có cái điều khác biệt ở đây đó chính là tôi bán bảo hiểm mà thôi. And when I tell you that when I'm so desperate, và tôi nói với các bạn rằng khi mà tôi cực kỳ là tuyệt vọng, night time I got one big list of names. và ở trong cái buổi tối tôi có một cái danh sách khách hàng I lớn, will do cold call. thì tôi lại bắt đầu là gọi cho họ. You see, these are numbers. I keep going for numbers. Và các bạn thấy đấy chính là những cái con số tôi luôn luôn là tập trung vào con số. So you tell me, can you get fast result? Và sau đó là bạn mới hỏi tôi rằng là bạn có thể đạt được kết quả nhanh hay không? If I talk to 10 person, I got no result. Nếu mà tôi nói với 10 người tôi không đạt được kết quả, Then I'll talk to 50 person. thì tôi lại nói với 50 người. If I can get no result, I go for 100 Nếu person. mà đến 50 người tôi vẫn không đạt được kết quả thì tôi đi nói với 100 người. I just keep going. Thì tôi cứ liên tục. Now, you must understand that, does this method work? Và nhiều khi chúng ta nói rằng là đấy có phải là một cái cách tốt để làm không? To me, I don't have a choice. Nhưng mà đối với bản thân tôi không có sự lựa chọn. If nobody buys from me, nếu mà không có ai mua từ tôi, I go on the street. thì tôi đi ra ngoài đường. And that's how I build. Thì đấy là cái cách mà tôi xây dựng. The only thing is that I need to believe in the big number game. Và có một cái điều khác biệt đó chính là tôi cần phải tin được vào cái trò chơi về số lớn. So, ladies and gentlemen, Vậy thì thưa quý vị và các bạn, do you think that this sort of methods works in Vietnam? các bạn có nghĩ rằng là cái phương pháp này nó hoạt động tốt ở Việt Nam hay không? Works for you? Nó sẽ hoạt động tốt với bạn hay không? Give me 1, 2, 3. One is you agree, can work, sure can work for me. Hãy cho tôi số 1, 2, 3. 1 có nghĩa rằng là chắc chắn nó có thể là hoạt động đối với tôi. 2 is that I know you will work, but I dare not to do. Còn cái thứ hai đó chính là tôi biết rằng là nó sẽ có thể có kết quả nhưng mà tôi không dám làm. 3 is it won't work. Cái thứ Won't work in Vietnam. Cái thứ ba có nghĩa rằng là bạn nghĩ rằng là nó không thể nào mà nó làm được ở Việt Nam đâu. Right. You see that, you know that these are methods that we need to learn. Vậy thì các bạn thấy đây chính là một cái phương pháp mà chúng ta cần phải học. You and I know that no one wants to go on the street. Và các bạn có biết rằng là không có ai muốn đi ra ngoài kia cả. And people telling us go away, I don't want to talk to you, salesman. Và nhiều khi người ta còn nói rằng là đi, tôi không muốn nói chuyện với bạn, là bạn là người bán hàng. So the mindset of the salespersons are got to be very powerful, very strong. Thế nên là cái tư duy của cái người bán hàng đấy phải cực kỳ là mạnh mẽ. That believe that if you don't want from me, it's your loss. I'll go to the next one. Mình phải có được cái niềm tin rằng là nếu mà bạn không muốn từ tôi á, đấy là bạn mất đó, không phải là tôi mất đâu, tôi sẽ đi kiếm người khác thôi. This is why this sort of salesperson don't give a very positive impression. Thì đấy là lý do tại sao mà cái kiểu người bán hàng này người ta không để lại những cái ấn tượng tốt. Because sometimes this sort of salesperson, business person irritates you. Bởi vì là nhiều khi những cái kiểu bán hàng này, những cái kiểu người làm kinh doanh này, người ta khiến bạn mệt mỏi. Yeah, it just irritates you because you keep coming back to you. Người ta khiến bạn mệt mỏi bởi vì là người ta cứ liên tục là nói với bạn, liên tục lặp lại. When you are having a nice coffee, khi mà các bạn có được uống một cái cốc cà phê, this salesperson come along. Sau đó là cái người bán hàng này người ta đến, disturb you. Người ta làm phiền bạn. That's the reason why a lot of people say that, oh yeah, I don't like sales people. No, I don't like to do sales. Thì đấy là lý do tại sao mà nhiều người nói rằng là, tôi không thích những cái người bán hàng đâu, tôi không thích bán hàng đâu. It's because of these peddling methods. Bởi vì là chính vì cái cách bán hàng như thế này. It is because business people, sales people peddle. They want to move fast. Đấy chính là bởi vì là những cái người bán hàng, những cái người làm kinh doanh người ta bán dạo bởi vì người ta muốn là đạt kết quả nhanh. So you must understand that to the customer, to the buyer, to the public, it is unwelcome. Vậy thì bạn có thể nhìn thấy một cái điều rằng là cái góc nhìn từ cái cộng đồng, góc nhìn từ những cái người mua thì người ta không có thích, người ta không có thoải mái với những cái người bán hàng này. To the sales people like me, nhưng mà đối với từ cái góc nhìn của cái người bán hàng như tôi, I don't care. Thì tôi không quan tâm. I want to get result. Tôi chỉ muốn đạt được kết quả thôi. I disturb you, you don't want, never mind, go to the next one. It's okay. Nếu mà tôi làm phiền bạn ấy thì nếu bạn không muốn thì không sao, tôi đi đến người khác thôi. So you see,
what it is this is what we call the peddling method. Vậy thì các bạn thấy đấy, đây chính là cái phương pháp bán dạo của chúng ta. Our skill is only all focusing on what we call prospecting. Và cái kỹ năng ở đây là cái mà chúng ta gọi là có thể là tìm kiếm được khách hàng tiềm năng. I just keep on looking for people Chúng ta cứ liên tục tìm kiếm con người and focus on just sales. và chỉ có tập trung vào bán hàng thôi. Yeah, that's what we do. Đấy chính xác là những cái gì mà chúng ta làm. Here is that I call it I find. Và ở trong cái đây ấy, đó chính là tôi gọi nó là khi mà tôi tiếp xúc, khi mà tôi tìm kiếm. I keep putting people in big list into the system. Ở trong cái bước tìm kiếm này thì tôi tập trung vào cái bước đầu tiên, đó chính là tôi tạo ra khách hàng tiềm năng, tạo ra thật nhiều khách hàng tiềm năng. Collect a lot of names, a lot of good leads. Để có thể thu thập được rất là nhiều cái tên, thu thập được rất là nhiều những cái khách hàng tiềm năng. And quickly make sure that I close sales. Và sau đó thật là nhanh chóng đảm bảo rằng tôi có thể chốt được sale. And that's what I do. That's the skill that I focus on. Thì đấy chính xác là những cái gì mà tôi làm, đấy là những cái kỹ năng mà tôi tập trung. Of course, in between, very fast. Và tất nhiên là ở cái phần giữa đó cực kỳ là nhanh. Example, I don't need to qualify people. Ví dụ như là tôi không cần phải phân loại khách hàng đâu. I just keep asking. Tôi chỉ là liên tục hỏi. I make sure that they sit down with me. Tôi đảm bảo được rằng là người ta ngồi xuống với tôi. Once they sit down with me, I will try always to keep on closing sales. Và một khi mà họ đã ngồi xuống cùng với tôi sẽ cố gắng bằng tất cả mọi cách để có thể là chốt được sale. Not so much of a rapport and trust. Nó không quá nhiều ở cái việc là tạo dựng mối quan hệ và lòng tin. Maybe I show a presentation. Có thể là tôi thuyết trình bán hàng. But sales is the key. Nhưng mà chốt đơn là cái điều quan trọng đối với tôi. That's why the products that we sell is going to be simple. Thì đấy là lý do tại sao ấy, là những cái sản phẩm mà chúng ta bán nó cần phải đơn giản. Not so complicated product. Nó không quá là phức tạp. Yeah, that's why for me is that when I was insurance is a very complicated product. Và các bạn có biết không, bảo hiểm mới là một cái sản phẩm khá là phức tạp. I need to turn things from complicated to very simple so that I'm confident to go cold call. Thế nên là đối với những cái phương pháp như thế này, tôi phải chuyển từ những cái sản phẩm thật là đơn giản, tôi phải làm sao cho nó thực sự, tôi phải chuyển từ những cái sản phẩm phức tạp, tôi phải làm cái cách nào cho nó thực sự là đơn giản, và sau đó là tôi mới có thể là áp dụng được những cái kỹ năng, những cái mà tôi tiếp xúc với khách hàng lạnh. So remember, this is number one fast way to make sales. Và các bạn hãy nhớ cái phương pháp này, đây là cái phương pháp đầu tiên để có thể đạt được sale một cách nhanh chóng. Now I must tell you. Và tôi phải nói với các bạn. You look at a lot of top entrepreneurs. Bạn hãy thử nhìn những cái doanh nhân, những cái doanh nghiệp mà hàng đầu, những cái người kinh doanh hàng đầu. Seriously, most of them started that way. Và nói một cái nghiêm túc thực sự ấy, hầu hết là tất cả họ đều bắt đầu theo cái cách này. For me is that I was successful because of this way too. Và đối với bản thân tôi thành công cũng bởi vì là cái cách này nữa. Because I learned about sales in a very, very hard way. Bởi vì là tôi học về bán hàng theo một cái cách cực kỳ là khó. Because I know that sales is about business and sales is about not the yes, it's the no. Bởi vì rằng là tôi biết được rằng cái việc bán hàng ấy nó là làm kinh doanh, và tôi biết rằng bán hàng ấy không thể nào mà chúng ta cứ mong chờ những cái câu trả lời có thường xuyên được, nó sẽ là những cái câu trả lời no từ khách hàng. I'm paid for the no, not the yes. Tôi được trả cho những cái câu trả lời không chứ không phải là câu trả lời có. The more no's that I have, the better yes I have. Và tôi càng nhận được nhiều câu trả lời không ấy, thì tôi lại có thể là càng tiến đến được cái câu trả lời có của tôi. So you see that this sort of salespersons, this sort of business person, they will always focus on going for a big number until people start to like you, start to buy from you. You say, okay, good. You know, that's how it moves. Và các bạn có thể thấy rằng là cái hình mẫu này nó tập trung vào cái quy luật số lớn, nó cứ đi từ người này cho đến người khác và cho đến cái người nào đó mua được từ họ và họ đạt được kết quả. Maybe public may not like it. People from the public may not có thể like là it. những cái người trong cộng đồng của chúng ta có thể không thích những cái người bán hàng như thế này. But I'm seriously tell you that business is all about creating new market. Nhưng mà tôi thực sự là nói với các bạn rằng là kinh doanh thì chúng ta phải tạo ra thị trường mới. Our inner market, our people that know us only give us short support, short time support. Nhưng cái thị trường bên trong với những cái người mà biết chúng ta, người ta chỉ cho chúng ta những cái sự hỗ trợ ở trong ngắn hạn mà thôi. Long term business is all about building new clients. Mà cái việc làm kinh doanh trong dài hạn là cái việc mà chúng ta phải xây dựng được nên những cái khách hàng mới. So this is one way. Thì đấy chính là một cái cách. Okay, so second way. Và cái cách thứ hai. This is what we call the need-based selling. Đây là cái mà chúng ta gọi là bán dựa trên nhu cầu.
So that means when I talk about needs, Có nghĩa rằng là khi mà tôi nói về nhu cầu I must be focused on people that I can qualify. thì tôi cần phải tập trung vào những cái người mà tôi phải phân loại. People that I look at them and say, okay, this is the kind of persons I want to work with. Và tôi phải nhìn vào một người mà tôi nói rằng là đây là cái người mà tôi muốn là làm việc cùng họ. This is my potential buyer. Đây chính là cái người mua hàng tiềm năng của tôi. Because my potential buyer looks something like this, like that, no? Bởi vì là cái người mua hàng tiềm năng của tôi nó sẽ trông như thế này, như thế kia, như thế này, như thế kia. So I go straight to the people that I think they look like my buyer. Và tôi sẽ đi thẳng đến cái người mà tôi nghĩ rằng là họ trông giống như là cái người mua của tôi đó. Because I already do a lot of study. Bởi vì là tôi đã làm rất là nhiều những cái nghiên cứu rồi. For example, when I wanted to sell an engineering product. Ví dụ như là tôi muốn bán một cái sản phẩm về kỹ sư chẳng hạn. I go to knock door. Và tôi đi gõ cửa. I do my survey. Và tôi làm những cái khảo sát. How many in the building is engineering workshops? Vậy thì that means they focus on doing engineering work. Có nghĩa rằng là nhiều khi người ta sẽ tập trung vào những cái buổi workshop về kỹ thuật. So I don't go to everyone. Nhưng mà tôi không đi, vậy thì tôi không đi đến tất cả mọi người. I go straight into the shop that focus on engineering. Tôi đi thẳng đến, nếu mà tôi muốn bán thì tôi đi thẳng đến một cái cửa hàng mà người ta cần những cái sản phẩm kỹ thuật. So when I look at people on the street, và khi mà tôi nhìn đến những cái người ở trên đường, maybe the people that I'm looking for is, let's say, working class people. Thì working people. Ví dụ như là những cái người mà người ta mà tôi đang tìm kiếm, tôi nhìn thấy là người ta ở cái giai cấp công nhân chẳng hạn. My prospect, my leads is not old people. Nhưng cái khách hàng tiềm năng của tôi không phải là những cái người già. Neither is children. Cũng không phải là trẻ em. If people dress like working people, I will go for it. Còn nếu mà những cái người nào mà người ta ăn mặc như kiểu là người ta đi làm, người ta làm công nhân ấy, thì tôi sẽ bắt đầu là tôi đi tiếp cận họ. Because I'm a specialized person. Bởi vì là tôi là cái người bán hàng theo kiểu chuyên biệt. But still, I look for numbers. Nhưng mà vẫn là cái việc mà tôi vẫn đi tìm, vẫn làm dựa trên cái con số. But I focus on people that I want to talk to. Tôi vẫn có tập trung vào cái số lớn, nhưng mà tôi tập trung nhiều hơn vào cái việc phân loại để tôi biết được rằng là ai là cái người mà tôi sẽ nói chuyện. So this is one strategy. Thì đây chính là một cái phương pháp. You need to be very good at what you do. You must have a strong presentation strategy. Các bạn cần phải cực kỳ là giỏi ở những cái gì mà các bạn làm, và các bạn cần phải có được một cái bài thuyết trình thật là tốt. You catch the person. Sau đó là mình phải bắt được cái người đó. The person that you want, you close it. Và cái người này là cái người mà mình biết, là cái người mà mình muốn thì mình chốt họ. I'm beginning to observe a lot of shopping center in Vietnam now. Và tôi đã từng đến rất là nhiều những cái trung tâm thương mại ở Việt Nam. Have you all come across a cosmetic skincare shops? Và các bạn đã từng bao giờ đi đến một cái shop về mỹ phẩm hay chưa? There's a few salesmen. Sẽ có một vài những cái người bán hàng outside the door. Ở ngoài cửa. So shopping center, a lot of people walk past. Và ở trong những cái trung tâm thương mại rất là nhiều người ta cứ đi qua đi lại. You know what he did? The salesman did? Và các bạn có biết rằng là những cái người bán hàng người ta làm gì không? He stand outside the door. Và người ta đứng ở ngoài cửa. Very nice cosmetic shops. Một cái cửa hàng mỹ phẩm cực kỳ là đẹp, tuyệt vời. So when you walk past, và khi mà bạn đi qua, this lady salesman or a man will come to you and say, "Sir, can you try? I give you a sample." Vậy thì cái người bán hàng đó người ta mới đến với bạn và người ta nói rằng là ngài có thể là tôi đưa cho bạn một cái dùng thử, một cái sản phẩm dùng thử. You know the skincare perfume, skincare product, they give you a sample. Và các bạn có biết không, những cái sản phẩm về chăm sóc da, cái sản phẩm về nước hoa chẳng hạn, thì người ta đưa cho bạn một cái sản phẩm nhỏ nhỏ để dùng thử. So you walk past, Và khi mà bạn đi qua như thế, they come to you. Người ta đi đến với bạn. Sir, I give you the skincare sample, my skincare sample. Và này, tôi đưa cho bạn cái sản phẩm dùng thử chăm sóc da của tôi. So if you take the skincare product sample. Nếu mà lúc đó mà bạn nhận lấy cái sản phẩm dùng thử của họ, the next thing the salesman will do. Thì cái điều tiếp theo cái người bán hàng người ta sẽ làm. And sir, let me explain to you how this skincare is good about. Đó chính là để tôi giải thích cho bạn là cái sản phẩm chăm sóc da này nó hoạt động như thế nào. It's because you already take the sample in your hand. Bởi vì tại sao? Bởi vì là bạn đã cầm cái sản phẩm dùng thử ở trên tay của bạn rồi. They will start holding you up and say, wait, let me explain to you. Thế nên là người ta sẽ bắt đầu là giữ chân bạn lại và bắt đầu người ta nói rằng là đợi một chút để tôi giải thích cho bạn. Explain to you how to use. Để tôi giải thích cho bạn là dùng cái này như thế nào. So you see, he catch your attention. He qualified you by
you accepting the samples. Vậy thì các bạn thấy đấy, anh ấy nhìn thấy được cái sự chú ý, anh ấy bắt được cái sự chú ý của bạn. Sau đó là anh ấy bắt được bạn, anh ấy phân loại bạn dựa trên cái việc mà bạn đã nhận được, bạn đã cầm cái sản phẩm dùng thử thì anh ấy biết được rằng là đây chính là cái khách hàng của mình. So when you have the sample, Vậy thì khi mình có được cái sản phẩm dùng thử rồi, you don't have a choice, ma? và bây giờ bạn đâu có cái sự lựa chọn nào. You listen. Và sau đó là bạn lắng nghe. And that's how the person generate the leads. Thì đấy là cái cách mà cái người đấy người ta tạo ra khách hàng. They qualify you by accepting the sample. Người ta phân loại, người ta lọc bạn dựa trên cái việc là bạn chấp nhận cái mẫu thử đó. Of course, the certain market will not take your sample because they are not interested. Và tất nhiên là một số những cái người khác thì họ đâu có cầm những cái mẫu thử đấy đâu, bởi vì là họ không hứng thú mà. So this is what we call the very need-based kind of strategy. Thì đây là một cái chiến lược mà chúng ta gọi là bán chủ yếu dựa trên nhu cầu. This method are very good, easy for people that wanted to focus a lot on a very specific market that they want to specialize in. Vậy thì cái cách bán như thế này nó cực kỳ là tốt cho những cái người nào mà người ta muốn tập trung vào những cái thị trường chuyên dụng. Yeah, so the skill, we call this the need-based selling. Vậy thì cái kỹ năng ở đây cho những cái người mà bán dựa trên nhu cầu. You still focus a lot on leads, Các bạn vẫn cứ generating leads. Các bạn vẫn tập trung cực kỳ là nhiều về cái việc mà chúng ta tìm kiếm khách hàng. But you only generate qualified leads. Và khi mà tìm kiếm thì chúng ta phải phân loại, chúng ta phải lọc khách hàng. Very focused. Cực kỳ là tập trung. Not like the peddler. Nó không phải là cái người bán dạo. They keep going, anybody they'll talk to, no? Cái người bán dạo là người ta đi ra ngoài kia bắt được ai người ta nói chuyện với người đó. Need-based selling strategy focus. Nhưng mà cái người mà bán dựa trên nhu cầu người ta tập trung hơn. So that's exactly what I did initially. I could nod off everyone, but after a while I got smarter. Đấy là cái việc mà tôi đã làm trong cái thời điểm ban đầu. Đầu tiên đó là tôi đi bán dạo, nhưng mà sau một thời gian thì tôi trở nên thông minh hơn. Yes, so what I do, my skill. Vậy thì những cái gì mà tôi làm, kỹ năng của tôi. I got to be very good at asking for referral. Tôi phải cực kỳ là giỏi khi mà tôi phải hỏi cho sự giới thiệu. Like if my market are CEO's market. Ví dụ như là cái thị trường của tôi là cái thị trường CEO chẳng hạn. Once I got one client that is CEO position. Mà một khi mà tôi đã có một cái người bạn, một cái người khách hàng là cái người CEO rồi. I focus on getting him, learning the skill of getting him to give me referral. Thì tôi sẽ học những cái kỹ năng để có thể là khiến cho anh ấy đưa cho tôi được cái sự giới thiệu. I focus a lot on fact find. Tôi tập trung rất là nhiều về cái việc là tìm kiếm những cái thông tin. Because I want to make sure that this person that I talk to fit my process. Bởi vì là tôi muốn đảm bảo rằng là cái người này mà tôi nói chuyện với họ, người ta phù hợp với cái quy trình, với cái sản phẩm của tôi. So it's like I go to you and say that, you know, John, are you A, B, C, D, F? Và nhiều khi chúng ta đi đến một người và chúng ta hỏi rằng là này John, bạn có A, B, C, D, F. So if I qualify. Và sau đó là dựa trên những cái câu hỏi đó thì mình mới phân loại được. He fit in maybe 80 to 90%. Có thể là người ta sẽ phù hợp khoảng là 80 đến 90%. I will get very excited. Thì tôi cực kỳ là hào hứng. And I'll focus on selling the person. Tập trung vào cái việc tôi bán cho cái người này. Because my confidence is very, very strong. Bởi vì là cái sự tự tin của tôi cực kỳ là mạnh. It's like I go to cold call. Giống như kiểu là tôi đi đến những người khách hàng lạ. And I see this young lady, for example. Tôi nhìn thấy một cái người phụ nữ trẻ chẳng hạn. So my head only tell me something. Và cái đầu của tôi nó nói cho tôi như thế này. My company has got a very good products for this lady. Cái công ty của tôi có một cái sản phẩm cực kỳ là tốt cho cái người phụ nữ này. And I know exactly what to tell her. Và tôi biết chính xác là tôi phải nói với cô ấy cái gì. So it's a very focused skill. Thế nên là nó là những cái kỹ năng cực kỳ là tập trung. Because this lady is a young lady that I want to talk to. Bởi vì là tôi biết được rằng cái người trẻ này là cái người mà tôi muốn nói chuyện. So this is exactly what we are talking about, need based. Thì đấy là cái lý do tại sao, đấy là những cái gì mà khi mà chúng ta nói về cái dựa trên nhu cầu. And my strategy is very simple. Và cái chiến lược của tôi cực kỳ đơn giản. I focus a lot on if the customer already buy something. Nếu mà cái người khách hàng người ta đã mua một thứ gì đó rồi á. Because I understand the customer so well. Bởi vì là tôi hiểu cái người này quá nhiều. I will keep if my product improve. I will keep on pushing him to increase the product. Thì tôi cứ liên tục là thúc đẩy anh ấy để có thể là mua thêm sản phẩm. So this is the skills of upselling. Thì đây chính là cái kỹ năng của cái việc bán thêm. So in the process. Vậy thì ở trong cái quy trình. I only become very good at these 3 points. Tôi có thể là tập trung vào 3 cái điểm này, tôi phải làm cực kỳ tốt. I need to generate leads. Tôi cần phải tạo ra khách hàng. I focus on qualified leads. Và bên cạnh đó thì tôi tập trung vào cái việc là tôi phân loại, tôi lọc khách hàng. I always qualify my leads before I do anything. Tôi luôn
là phân loại cái khách hàng của mình trước khi mà tôi làm cái điều gì đó. but I still focus on sales. Nhưng mà tôi vẫn tập trung vào bán hàng. Because I qualify my leads, my pitch is very focused. Bởi vì là khi mà tôi đã phân loại được khách hàng rồi thì cái tệp của tôi nó chất lượng và tôi sẽ cực kỳ là tập trung. I keep my customer by keep on asking for referral. Và tôi giữ chân khách hàng bằng cái cách mà tôi cứ liên tục hỏi họ cho cái sự giới Right? thiệu. So that the new name will go into my system again. Vậy thì những cái tên mới nó lại đi vào trong cái hệ thống của tôi. And I close sales. Và sau đó rồi tôi lại chốt. This will keep on going. Thì nó cứ liên tục. So this is a very, very need-based style of selling. Thì đây chính là một cái phong cách bán hàng dựa trên nhu cầu. I give you another example. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ khác. Few days ago, I got a friend that called me. Một vài ngày trước tôi có một cái người bạn gọi cho tôi. Very smart guy. Một cái người cực kỳ là thông minh. He recently do a startup. Bây giờ anh ấy đang làm khởi nghiệp. A startup on technology. Khởi nghiệp về công nghệ. He will keep on calling me. Và anh ấy cứ liên tục là gọi điện cho tôi. He will tell me, Ken, you are the person that I need to talk to. Và anh ấy nói với tôi rằng là này Ken, bạn là cái người mà tôi cần phải nói chuyện với bạn. Because my services are for the insurance industry in. He actually do it in Singapore now, but he's going to go to the world. Và thực tế là anh ấy đang làm ở Singapore nhưng mà anh ấy có kế hoạch là có thể đi ra toàn cầu. I need you to refer me to all the MDRT agents that you Và know. bây giờ tôi đang làm một cái dự án về bảo hiểm, thế nên là tôi cần bạn giới thiệu cho tôi tất cả những cái agent mà có MDRT mà bạn biết. So you see, he's a very qualified person. He focus on need-based Vậy strategy. thì các bạn thấy đấy, cái anh này khi mà anh làm như thế anh cực kỳ tập trung So, vào cái việc là anh ấy phân loại, anh ấy chỉ tập trung vào những cái người mà có MDRT so thôi. he will call me. Và anh ấy gọi tôi. Ken, you are the person I need to work with. Này Ken, bạn là cái người mà tôi cần phải làm việc với bạn. Because you are very famous. Bởi vì bạn khá là nổi tiếng. I want you to help me to link up with all the top salespeople in Singapore. Và tôi muốn bạn liên kết tôi với tất cả những cái người bán hàng giỏi nhất ở Singapore. And I only want MDRT agents. Và tôi chỉ có muốn là một cái agent MDRT thôi. I tell you that every day he will call me. Và bạn He will biết không, message me. mỗi ngày anh ấy sẽ nhắn tin cho tôi, gọi điện cho tôi. And make sure that I connect him. Và đảm bảo rằng là tôi liên lạc với anh ấy. This is a very need-based selling. Đây chính là cái kiểu bán trên nhu cầu. You only go and attack the people that you wanted to talk to only. Chúng ta sẽ đi ra ngoài kia và chúng ta tập trung, chúng ta tập trung và chúng ta bán cho những cái người mà chúng ta muốn. So it is a very, very interesting strategy. Nên là đây là một cái chiến lược khá là thú vị. And the last one. Và cái tiếp theo, cái cuối cùng. I call it the one-stop service. Tôi gọi nó là cái dịch vụ một cửa. Yeah, one of the common strategies is this. Và một trong những cái chiến lược phổ biến đó là thế này. You don't want this? Bạn không muốn cái này, I give you this. tôi đưa cho bạn cái này. You don't want that? I give you that. Nếu mà bạn không muốn cái kia thì tôi lại đưa cho bạn cái kia nữa. I will keep on giving you something until you buy something. Tôi sẽ cứ liên tục đưa cho bạn một cái thứ gì đó cho đến khi mà bạn mua. So you must understand that you must have enough product to sell. Vậy thì bạn phải hiểu một điều rằng là bạn phải có đủ nhiều những cái sản phẩm để có thể bán. It's like you have a shoe shop Giống như kiểu là các bạn có được một cái cửa hàng that sell giày. Adidas, Các bạn bán Adidas, Nike. các bạn bán cả Nike. All right, many brand, New Balance and everything. Có rất nhiều những cái thương hiệu giống như kiểu là New Balance nữa. If I walk in, Và nếu mà tôi đi đến, this is a one-stop service. thì đây chính là cái kiểu bán một cửa. You must have certain kind of skill. Các bạn phải có những cái kỹ năng. You must have the skill of what we call cross-sell and upsell. Chúng ta phải có được cái kỹ năng của cái việc là bán thêm và bán chéo. Yeah, you must be able to say you don't want this. I let you try the other one. Và bạn phải có những cái kỹ năng rằng là bạn không muốn cái này thì tôi đưa cho bạn thử cái khác. The salespersons are very focused one. Và cái người này là cái người cực kỳ là tập trung. They try this one. They think the body language tell me red light cannot go. Hey, I go to the next recommendation. Sau khi mà mình giới thiệu cho cái người này một cái sản phẩm này xong mình mới nói rằng là hình như là cái tín hiệu nó không được tích cực cho lắm, hình như là có cái đèn đỏ ở đây, thì mình lại cố gắng là đưa một cái sản phẩm khác. And I sell again. Và tôi lại bán lại. Don't want, sell again. Và nếu mà không muốn thì tôi lại đưa ra sản phẩm khác và No. tôi lại bán. This is what we call the one-stop Thì strategy. đây chính là cái chiến lược mà chúng ta gọi là một cửa, dịch vụ You know, một cửa. usually it is a place where a lot of people will come and very focused on your shop, like a supermarket, like a shop with many brands. Thì giống như kiểu là đây là một cái nơi mà nó cực kỳ là đông đúc và người ta sẽ đi đến, ví dụ như là giống như kiểu là những cái siêu thị hoặc là giống như kiểu là những cái shop mà có nhiều những cái thương hiệu khác nhau. Your presentation skill must be good. Cái kỹ năng thuyết trình của các bạn phải thật là tốt. You must, people that come to the shop, people that comes to you
already know that you are in the shop. Và khi mà cái người đấy người ta đến với cái shop, cái cửa hàng của các bạn, người ta đã biết rằng là bạn đang ở trong cửa hàng. The moment they enter into your shop, Cái khoảng thời gian mà người ta đi vào trong cái cửa hàng, you got to treat them as already a buyer. thì bạn phải thực sự là coi họ, đối xử với họ như là những cái người mua rồi. Your focus is keep on selling until they buy something. Cái sự tập trung của các bạn là cứ liên tục bán hàng cho đến khi nào mà họ mua một cái thứ gì đó. This method is very good when people are in the very close place, close up place. Và cái phương pháp này nó cực kỳ là tốt khi mà một cái người mà ở trong một cái môi trường đóng. Like for example, you do a Zoom for many people. Ví dụ như là khi chúng ta làm Zoom cho rất là nhiều người chẳng hạn. So if you want to do well, nếu mà bạn muốn làm tốt you must use this method to sell. Thì bạn cần phải sử dụng cái phương pháp này để bán. This is very strong presentation strategy. Đó chính là một cái bài thuyết trình, một cái chiến lược thuyết trình cực kỳ là mạnh And mẽ. if you are selling something, Và nếu mà bạn bán một thứ gì đó, you make sure that you have enough options, thì bạn đảm bảo được rằng là bạn phải có đủ những cái sự lựa chọn, enough packaging strategy, và bạn phải có được những cái chiến lược đóng gói to make sure that it is a wow. để có thể đảm bảo được rằng đấy là một cái wow. If they buy something, Nếu mà họ mua cái thứ gì đó, they will be able to see a lot of different strategy, different type of products inside. thì người ta có thể là nhìn thấy rất nhiều những cái thể loại, chủng loại sản phẩm ở trong đó. And I tell you that this method is really nothing but be a solid presenter. Và tôi nói với các bạn rằng cái phương pháp này nó không là cái gì, nhưng mà các bạn phải có được một cái bài thuyết trình tuyệt vời. Closing sales. Và sau đó là phải chốt. And make sure that you have the ability to upsell and cross sell if your client comes in. Và phải đảm bảo rằng là bạn có được những cái kỹ năng để có thể bán thêm bán chéo nếu mà cái người khách hàng đấy đến. So this is the three ways of getting faster results. Vậy thì đây chính là 3 cái cách để chúng ta đạt được cái kết quả nhanh. Now, when you want result, Và khi mà bạn đạt được kết quả nhanh, very often you got to be very aggressive. cực kỳ là thường xuyên thôi, các bạn phải cực kỳ là tập trung. Very focused on trying always to get result. Các bạn phải cực kỳ là mạnh mẽ, cực kỳ là tập trung vào cái việc mà mình phải đạt được cái kết quả. Remember this sort of salesperson. Hãy nhớ rằng cái kiểu người bán hàng này, or business person. hoặc là cái kiểu người làm kinh doanh này. Give you an example. Người ta đưa cho bạn một ví dụ. My friend that keep calling me. Ví dụ như cái người bạn của tôi cứ liên tục gọi tôi. Ken, when are you going to connect me to your MDRT agent? Này Ken, khi nào thì bạn kết nối tôi với những cái agent MDRT vậy? He will message me every time. Và anh ấy sẽ liên tục là nhắc nhở, anh ấy liên tục là nhắn tin cho tôi. So am I happy as a person that help him? Vậy thì liệu rằng nếu mà tôi là cái người giúp đỡ anh ấy thì tôi có hạnh phúc hay không? Of course I'm not. Tất nhiên là tôi không. But I admire him, Nhưng mà tôi thực sự tôi phải ngưỡng mộ anh ấy. This kind of salesman will never fear. Nhưng cái người bán hàng như thế này, người ta không bao giờ thất bại đâu. And he is a very successful entrepreneur. He still do that. Và các bạn biết không, anh ấy là một cái người mà doanh nhân thành công rồi, nhưng mà thậm chí anh ấy thành công rồi nhưng anh ấy vẫn làm cái điều đấy. I have a very good friend. Tôi có một cái người bạn cực kỳ tốt. Multi-millionaire. Cái người bạn đa triệu phú. He invests in startup. Và anh ấy đầu tư vào khởi nghiệp. I still remember that he was trying to convince me to do a startup. Và tôi vẫn nhớ rằng là anh ấy cực kỳ là cố gắng để có thể thuyết phục tôi để làm khởi nghiệp. So what I did was I created a product. Vậy thì những cái gì mà tôi làm và chính là tôi tạo ra cái sản phẩm. You know, right in front of my eyes. Và các bạn có biết không, ở trước mặt của tôi, Ken, I'll do cold call for you. Và anh ấy nói rằng này Ken, tôi tiếp xúc với khách hàng lạnh cho bạn. He got a list of names from his staff. Sau đó anh ấy có được một danh sách cái khách hàng lạnh. And I know that some of them he knows, all the top management people. Tôi biết được rằng là anh ấy có một cái danh sách khách hàng và một số người ở trong đấy là anh ấy biết là những cái người mà bán hàng hàng đầu. And he did this particular entrepreneur, the investors was trying to develop a training system for him. Và hãy nhớ rằng là cái thời đó là tôi tạo ra được một cái hệ thống đào tạo cho anh ấy. I tell you what he did. Và tôi nói với các bạn rằng anh ấy làm gì. I said today I'll call 50 calls. Anh ấy nói rằng ngày hôm nay tôi gọi 50 cuộc gọi. The next week we'll go for appointment. Và cái tuần sau là chúng ta đi hẹn gặp thôi. He called. Sau đó là anh ấy cứ liên tục in front of me he called. Anh ấy ngồi trước mặt tôi và anh cứ gọi. So when I look at him, và khi mà tôi nhìn vào anh ấy, I said, this is the kind of entrepreneur. thì tôi nói rằng là đây chính xác là một cái kiểu người doanh nhân. That is what makes him successful. Thì đấy là cái lý do tại sao mà anh ấy thành công như thế. Focus. Tập trung.
And this is the three methods that normally you get faster result. Vậy thì đây chính là ba cái cách mà thường xuyên là bạn sẽ đạt được kết quả nhanh. And a lot of top people only want to focus on result. Và rất là nhiều những cái người mà đạt đỉnh ấy, người ta chỉ có muốn tập trung vào kết quả thôi. And this is the three ways to get it. Và đây chính là ba cái cách để có thể đạt được cái điều đó. If I put him in a room full of people, Nếu mà tôi đặt anh ấy ở trong một cái phòng đầy người, he only speaks to get result. và anh ấy chỉ có nói để có thể đạt được kết quả thôi. Or he focus on friends that he knows, go call as many of them, get some appointment for me to go with him. Và có thể là anh ấy cũng tập trung vào những cái người bạn mà anh ấy biết, và anh ấy cố gắng để có thể là nói chuyện với mọi người để có thể là hẹn cho tôi một vài những cái cuộc hẹn. And I'm sure people of his level no need to peddle anymore. Và tôi biết được rằng là một số người ở trong cái level của anh ấy, người ta không cần phải bán dạo nữa. So ladies and gentlemen, Vậy thì thưa quý vị và các bạn, today I introduce you three methods of selling. ngày hôm nay tôi giới thiệu cho các bạn ba cái phương pháp của cái việc bán hàng. Peddling, Đầu tiên là bán dạo, need base, bán theo nhu cầu, and one stop. và bán một cửa. Alright. So are you all good so far? Vậy thì đến cái thời điểm hiện tại thì các bạn có ok không? If you are good, give me a high five. Và nếu mà các bạn tốt thì high five đập tay với tôi. Right? Three methods. You can think about what method suits you well and you can do it. Và các bạn hãy thử nghĩ về cái cách nào mà các bạn có thể làm tốt đi, và các bạn làm cái điều đó, thử cái điều đó. Alright. So you see that there are all ways to get result if you want to. Vậy thì các bạn thấy đấy, có rất là nhiều cách để có thể đạt được kết quả nếu mà các bạn muốn. And this is what we call, now that you think about it, Và bây giờ bạn hãy thử nghĩ về cái điều này. this is the three ways. Đây chính là ba cách. Now, we need to know that there is a skill to it. Và chúng ta cần phải biết được rằng là nó cần có những cái kỹ năng ở đó. Right? Pedaling, need base, and one stop. Và bán dạo, bán theo nhu cầu và bán một cửa. Remember, we don't need to try to learn a lot of skills. Hãy nhớ rằng là chúng ta không cần phải cố gắng để có thể học quá nhiều những cái kỹ năng. We just need to learn the skill according to what fit these three methods of doing. Chúng ta chỉ cần là học những cái kỹ năng mà chúng ta chọn cái hình mẫu nào, chúng ta chọn cái kiểu bán hàng nào mà cái kiểu bán hàng đấy nó cần cái kỹ năng nào thì chúng ta chỉ học như thế And thôi. of course, every products and services is different. Và tất nhiên là mỗi sản phẩm và dịch vụ là khác nhau. But in every business, same thing will happen. Nhưng mà ở trong bất cứ cái business nào, những cái sự tương tự nó sẽ xảy ra. You must always put into your situations where you got to find, you got to win, and you got to keep. Và các bạn cần phải đặt mình vào trong một cái tình huống mà ở đó các bạn đều phải cần phải tìm kiếm, các bạn đều cần phải chiến thắng, và các bạn đều cần phải giữ chân In order to get a result. để có thể đạt được cái kết quả. Every business is the same. Tất cả business nó đều giống nhau. But you need to be very clear. Nhưng mà các bạn cần phải cực kỳ rõ ràng. Right? This is three ways to get faster result. Thì đây chính là ba cách để có thể đạt được cái kết quả nhanh hơn. All right. And with this, I hope that you really enjoy this morning session. Và với cái điều đó tôi thực sự hy vọng rằng các bạn thực sự là tận hưởng cái bài học ngày hôm nay. The three faster way to get result. Ba cái cách nhanh để có thể đạt được kết quả. And tomorrow we will be focusing on relationship based. Và cái ngày mai là chúng ta tập trung vào bán dựa trên mối quan hệ. No fast result, but you build relationship first. Bây giờ không có tập trung vào kết quả nhanh nữa mà sẽ xây dựng mối quan hệ. And there are three ways to build high trust relationship. Và hãy nhớ rằng là có ba cái cách để có thể xây dựng những cái mối quan hệ có độ tin tưởng cao. To get a different kind of result. Để có thể là có được những cái kết quả khác nhau. Alright. So I hope today you learned something. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn đã học được thứ gì đó. Stay focused. Hãy thực sự là tập trung. Everything that we talk, everything you can tell me, it's all about results in life. Và tất cả những cái gì mà chúng ta nói, tất cả những cái gì bạn có thể nói với tôi là If you những do- cái kết quả trong cuộc sống. If you do business, Nếu mà bạn làm kinh if you doanh, do sales, nếu mà bạn if you are- làm bán hàng, if you're a leader, bạn là cái người leader, you got no result, no money. Yeah. thì nếu mà bạn không có kết quả thì bạn không có tiền. No money, no honey. Nếu Yeah. mà không có tiền thì không có tình. And that's the reality of life. Thì đấy chính là những cái thực tế ở trong cuộc sống. So you need to be very real with yourself. Thế nên là các bạn cần phải thực tế với bản thân mình. No need to give excuse. Chúng ta không cần phải đưa ra được It's chúng ta down- không cần đưa ra những cái lời ngụy biện. It's really down to focusing on result. Nó thực sự là cái lúc mà chúng ta cần tập trung vào cái việc đạt được Right. kết quả. Sometimes you can tell me anything. Nhiều lúc ấy các bạn có thể nói với tôi nhiều thứ, If your job is to get result, nhưng mà nếu mà cái công việc của bạn là đạt được kết quả show me the result. thì đưa cho tôi xem cái kết quả của bạn. Got result, then we talk. Khi nào mà đạt được cái
cho tôi thấy được cái kết quả rồi ấy, thì No chúng ta result, nói how chuyện. to talk? Nếu mà không có kết quả thì nói cái gì? So this is what we are talking about, result. Vậy thì đây chính xác là những cái gì mà chúng ta nói về cái kết quả. Right? And I know that there will be a lot of opportunity for people that focus on result. Và có quá là nhiều những cái cơ hội cho những cái người mà tập trung vào kết quả. So I hope that today you get something really interesting for you to get thinking, reflect on it, think about who you can talk to about this idea and get things going. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn đã có ý tưởng và các bạn có thể nghĩ về nó, nghĩ về những cái người mà mình sẽ nói chuyện với họ và có thể là đưa họ vô. And with this, Lynn, where are you? Và với cái điều đó xin nhường lời lại cho anh Linh ạ. I'm here.